Kính thưa quý vị khán giả, tình trạng ho khan, ho có đờm, ho kèm theo sổ mũi và nôn nhiều, khàn tiếng, hụt hơi là những triệu chứng điển hình của các bệnh liên quan đến đường hô hấp và diễn ra phổ biến cả trẻ nhỏ lẫn người lớn. Và trẻ thì có thể bị ho nhiều do các nguyên nhân như là cảm lạnh này, viêm đường hô hấp này, có thể dị ứng này, có thể hen suyễn và ô nhiễm không khí, hoặc do những nguyên nhân nghiêm trọng hơn như là viêm phổi, ho gà và viêm phế quản. Trên thực tế thì nhiều nghiên cứu cho rằng những thói quen sinh hoạt cũng khiến cho trẻ dễ bị ho nhiều hơn. Nếu như để tình trạng này kéo dài, không điều trị kịp thời sẽ chuyển sang mãn tính, gây ảnh hưởng nhiều và nghiêm trọng đến sức khỏe và chất lượng cuộc sống của người bệnh. Hiện nay các bậc phụ huynh thì đang có xu hướng tìm đến các sản phẩm có nguồn gốc từ thảo dược thiên nhiên để hỗ trợ các bệnh lý viêm đường hô hấp. Tuy nhiên trên thị trường hiện nay thì bày bán tràn lan rất nhiều các sản phẩm chức năng khiến cho người tiêu dùng hoang mang. Chính vì vậy, để giúp các bạn có thể cải thiện được các vấn đề về viêm đường hô hấp thì hôm nay tôi xin phép được chia sẻ một sản phẩm rất lành tính, an toàn, đó là sản phẩm Zero Ho Cell Coach của thương hiệu Health Global, được nhập khẩu hoàn toàn từ Pháp. Zero Ho Cell Coach là sản phẩm chất lượng với tác dụng mạnh mẽ trong việc củng cố và tăng cường hệ miễn dịch, cải thiện các bệnh lý về viêm đường hô hấp ở trẻ nhỏ và người lớn. Bởi sản phẩm là sự kết hợp tinh túy từ các thành phần thảo dược thiên nhiên, an toàn, lành tính, là kháng sinh tự nhiên, không có tác dụng phụ như các loại kháng sinh thông thường. Trong khi đó, bạch đàn là một thành phần có chứa hàm lượng lớn tinh dầu, có tác dụng chống viêm nhiễm, sát khuẩn. Vì vậy, dược liệu trị ho rất hiệu quả và thích hợp trong điều trị bệnh lý viêm đường hô hấp như là viêm phế quản này, viêm nhiễm khuẩn đường hô hấp này và viêm phổi. Tiếp theo là thảo bản bông vàng. Đây là một cái thảo dược quý có nguồn gốc từ châu Âu và châu Á, có tác dụng rất lớn trong việc kiểm soát các rối loạn hô hấp như là hen suyễn này, ho này, lao và các bệnh lý liên quan đến đường hô hấp. Một thành phần không thể thiếu đó là gừng. Nhờ khả năng kháng viêm và kháng khuẩn cao, gừng có tác dụng xoa dịu nhanh các cơn ho, làm ấm cổ họng, cải thiện tình trạng viêm, sưng. Nhờ tính ấm với vị cay, dược liệu này có tác dụng thúc đẩy nhanh quá trình làm lành những vết thương, giảm ngừa và giảm đau rát cổ họng. Ngoài ra thì trong sản phẩm còn có chiết xuất hoa cúc tím, được chứng minh là có tác dụng tăng cường miễn dịch, chống viêm. Bên cạnh đó, Zero Ho Cell Coach còn chứa vitamin C và khoáng chất cần thiết giúp cho tăng cường sức đề kháng và miễn dịch, giúp cho khả năng kháng viêm tự nhiên, an toàn, hiệu quả lâu dài. Không chỉ kết hợp từ công thức và hàm lượng các thành phần trên một cách phù hợp nhất, mà sản phẩm Zero Ho Cell Coach còn được sản xuất bằng công nghệ hiện đại, quy trình khép kín, đạt chuẩn quốc tế và được kiểm nghiệm khắt khe trước khi đưa ra thị trường. Chính vì vậy, tôi cũng nghĩ rằng là Cell Coach là một trong những sản phẩm Zero Ho có chất lượng dành cho trẻ em và người lớn, bởi có công dụng là hỗ trợ điều trị ho dai dẳng, ho lâu ngày, ho do dị ứng hoặc là ho do thời tiết, ho do cảm lạnh, ho gió, ho khan và hỗ trợ điều trị viêm phế quản và viêm phổi. Đặc biệt, sản phẩm này được điều chế dưới dạng siro, có mùi vị thơm và dễ chịu. Từ những ưu điểm trên mà Zero Ho Cell Coach hoàn toàn phù hợp với nhiều đối tượng sử dụng khác nhau, trẻ em và người lớn có những triệu chứng ho, hắt hơi, sổ mũi, cảm lạnh. Đối với các trẻ từ 1 tuổi đến 12 tuổi thì uống 10 ml một ngày, còn trẻ dưới 1 tuổi, mẹ bầu thì nên tham khảo ý kiến của các bác sĩ. Đối với người lớn thì chúng ta uống 20 ml một ngày. Và để sản phẩm mang lại hiệu quả tối ưu, các bạn nên lưu ý phải đọc kỹ hướng dẫn của nhà sản xuất, tuân thủ cách sử dụng và đúng liệu trình. Ngoài việc uống đều đặn mỗi ngày, các bạn nên kết hợp chế độ sinh hoạt khoa học. Hy vọng những chia sẻ vừa rồi sẽ giúp cho các bạn thêm một sản phẩm giúp hỗ trợ điều trị các bệnh lý về đường hô hấp cho trẻ em và người lớn một cách an toàn, hiệu quả. Chúc các bạn luôn có một cơ thể khỏe mạnh.